Good morning, everyone. Chào quý vị. We have a newcomer here who walks in a very strange way. Don't notice, don't pay attention to him. Có người mới tới mà đi. Welcome. What an entrance! I never. Có người mới lết qua đây. That's impressive. Looking good. Look very good. I forgot what I wanted to tell you. Oh, never mind. Okay, we try something else. These talks here are very important. Những cái buổi giảng như vậy rất là quan trọng. If you ask me, it's equally important or even more important than sitting. And another one. Nếu cái vị theo cái thiện kiến thầy thì cái buổi giảng nó còn quan trọng, ít nhất quan trọng bằng hoặc là hơn cái buổi ngồi quý vị. There you go. Welcome. Are there more coming? Should I wait for the third one? You know, is that it? Okay. First thing you want to learn about chant, don't believe everything you're told. It's very hard. And the main thing is don't believe it, okay? Because it seems to be extreme to the average chant practitioner. Cái thiền, cái vị học đó, chúng tôi dạy đó, nó hơi gắt gao một tí, là hơi khó tin một tí. Kind of hard because the chant we practice is very hard. It's a hard thing to do. It's not for everyone, really. Cái thiền chúng tôi dạy đây at this particular temple is really not for everyone. Không phải cho tất cả mọi người học được đâu. Not everyone can learn this chant that we're advocating. But if you can hang in there, và nếu cái vị có thể tiếp tục mà tu, cố gắng mà tu, you get a lot out of it. Thì học hỏi rất là nhiều. Okay, and the reason being that I give you a comparison để thầy cho quý vị một cái ví dụ. When I first started practicing chant, bắt đầu thiền đó, I'm Vietnamese, in case you haven't noticed. Thầy là người Việt Nam. So naturally I looked at the Vietnamese teachers, Vietnamese monks. Thì đương nhiên là thầy nhìn đến mấy cái ông sư người Việt Nam. Okay. So I read, I was aware of a monk who's been a monk for 40 years in Hinayana. He has a book in meditation. Thì thầy biết một cái vị sư đó đã làm thiền sư bên Cất Sĩ đó, 40 năm, có biên cuốn sách dạy về thiền đó. I read it already, đọc cuốn sách đó rồi. So I was impressed. Thầy rất là thán phục. So I went to look for him. Thầy đi kiếm ông đó. And unfortunately, he wasn't at his home. Ông sư đó không có ở nhà. And so my driver, who is my brother, gave me the next best thing. Thì ông người tài xế của thầy là ông em của thầy đó, mới cho giới thiệu thầy cái đường thứ nhì is to go to Long Beach Monastery and try to learn meditation from my Chinese master, from a Chinese monk. Thì tới Long Beach, chùa Long Beach để mà học về thiền của ngài Tiên Hóa. So Master Sri, my teacher right here, it was actually my second choice. Thì cái ngài Tiên Hóa là cái người thứ nhì. Thì không phải, I didn't choose him. I chose the other monk.
Hinayana monk. And when so my master wasn't there either. Of course not. He has too many temples. Sư phụ thầy ở đó Ngài Tiên Hóa không có ở đó. So his pupil taught me. Thầy học trò của ông là thầy Hằng Đức. His name is Hằng Tở. Okay, taught me meditation. Ông Hằng Đức mới dạy thầy thiền. And he taught his own brand of meditation, really not my master's meditation. Trong đó ông dạy, thầy tưởng là ông dạy cái pháp thiền của Ngài Tiên Hóa. Thì ra ông dạy cái pháp thiền của ông đó. He learned a little bit from my master, but my master really never taught him how to meditate. Thì ra Ngài Tiên Hóa, later I realized, later, much later, I realized that what he taught me is really not my teacher's meditation at all. That's my misfortune. Qua học như vậy sau 10 năm sau thì mới biết là cái pháp Ngài thầy Ấn Đức mà dạy thầy là pháp tầm bậy, không phải pháp Ngài Tiên Hóa. But I practiced it for very, very vigorously for a while, for a year or so. Thầy tu theo thầy Ấn Đức, cái phương pháp thầy Ấn Đức là 1 năm trời. I believed in him for a year. And I realized that it's not helping me progress at all. Sau mới bỏ tại vì thấy không tiến bộ. Okay. Now, just like most of you who learn meditation, giống như mọi người mình luyện thiền, you don't know which teacher from which teacher, right? Because thầy cũng không thể nào phân biệt thầy nào với thầy khác được, right? Let me give you my personal perspective. Would you like to hear it? Okay. Thầy cho thầy cái ý kiến này. First of all, the Vietnamese, just like the Koreans, like the Japanese, are very, very interested in meditation. It's woven, and the Chinese are woven into the culture. Khi mấy cái người Việt Nam, người Đại Hàn, người Nhật Bản, người Trung Hoa này nọ, người Miến Điện đó, là họ rất thích thiền tại vì cái văn hóa họ là dựa trên cái thiền. They receive a lot of influence from Buddhism. Buddhism is part of their culture. Cái Phật giáo nó ảnh hưởng rất là lớn về cái văn hóa họ. Okay, that's why one of the best things Buddhism has to offer to the world is meditation. Một cái mà cống hiến của Phật giáo cho cuộc thế gian này là cái phương pháp thiền. Okay. You can learn externalist meditation and so on. Okay, but so anyway, but it's not as good as Buddhist meditation. Cái vị có thể học những cái phương pháp thiền của không ngoài Phật giáo hoặc là phương pháp ngoại đạo đó, thì cái vị có sự thành công như đến còn thua thiền Phật giáo mình xa lắm. It's very, very, not that effective. Externalist meditation, non-Buddhist meditation is, to me, if you ask me, to me, it's ineffective. Đối với thầy, cái phương pháp thiền của ngoại đạo nó không hiệu quả. I come to that. When I first became very impressed, when I first started, I was very impressed with the Taoist meditation. Lúc đầu thầy thiền, thầy thu thập quý vị đó, thầy rất là phục cái phương pháp của ngoại đạo, của đạo giáo, Taoist meditation. Okay, actually Hinayana meditation in disguise. Thì ra cái phương pháp thiền đạo giáo á, là phương pháp thiền của nó dựa trên pháp thiền của gì đó, của nguyên thủy mà nó cải dạng thôi. Okay, so that's why the Taoist meditation is very, very good. Okay, I was impressed by that. Because I could not find instructions on Mahayana meditation from my master's disciples. Tại vì thầy không kiếm được cái lời dạy thiền, phương pháp dạy thiền của Đại Thừa qua học trò của Ngài Tiên Hóa. My master died after I became a monk, a novice. 4 months after I became a novice, he died. So I had to learn from his students. Sau khi 4 tháng thầy xuất gia thì Ngài Tiên Hóa qua đời. Thành ra thầy phải học thiền từ đệ tử Ngài Tiên Hóa. And they, each one of them taught me differently. Mỗi người dạy theo mỗi khác.
And ultimately, if you ask me, now looking back, they don't understand his teachings either. They don't understand as much as they should. When the ones who are teaching meditation don't understand my master's meditations as much as they should. Okay. Những cái người học trò của Ngài Tiến Hóa bạn dạy thiền đó, thì đối với thầy á, nhìn lại bây giờ đó, thì họ không hiểu cái phương pháp luyện công Ngài Tiến Hóa mà tới nơi tới chốn. Okay. So anyway, I was impressed by the Taoist meditation, and for a while until I practiced my master's meditation by chance, and I understood his meditation techniques. That's when I realized that ours is far better. Right, so give me an idea để cho quý vị biết sau này thì hên có thì giờ tu pháp Ngài Tiến Hóa mới hiểu được là cái pháp Ngài Tiến Hóa hay. So the Vietnamese, for example, have two famous teachers. Việt Nam có hai cái vị thầy. I don't dare touch the Koreans and the Japanese and Myanmar. If you give me the names in private, I tell you. Okay. After I look them up, I look up the teachings and Chinese, if you wish. Well, Vietnamese, a famous one. I started practicing over 20 years ago, over 2 decades ago. 20 năm trước, hơn 20 năm trước khi ta bắt đầu thiền theo phương pháp Việt Nam, có hai vị sư nổi tiếng nhất, right? You know which one I'm talking about. My practice is not to criticize people. It's never my intention to criticize people. I only comment on the Dharma. Is that right? Is that clear? Thì vì đừng hiểu lầm thầy. Cái chủ trương này là không bao giờ chỉ trích con người hết á. Thầy chỉ trích cái pháp thôi. Chỉ bàn cái pháp thôi. One Dharma very famous is that he says you should smile as you practice, as you meditate. Một người dạy là quý vị mỉm cười khi mà thiền. Okay. The other guy is a little bit more orthodox. Thầy kia thì có vẻ như đúng hơn. But here's a little bit more orthodox. He says, you sit there. This is how they made the famous. Đây là hai vị sư này họ nổi tiếng vì hai cái phương pháp này, hai pháp môn này. You sit there and you do nothing, and you wait for your false thought, the thought to arise, and say, you're a false thought. That's what you do, and you drop it off. That's what he teaches, and they both are very, very big, very famous in Vietnam, and maybe outside of Vietnam as well, internationally as well. The first guy, at least, the guy who practices smiling. Okay. Thì hai vị sư đều nổi tiếng dễ sợ lắm, you know. Không phải riêng Việt Nam không, người Tây phương còn biết họ nữa. And you know, it turns out, after I understand Chan, understand meditation, sau khi thầy hiểu về thiền rồi, it's fundamentally wrong. Thì cái phương pháp thiền như vậy nó trật lất. Sau thầy mới hiểu. That's why these two guys got right at the same level. Họ trình độ họ giống nhau, but they invented this Dharma. Họ chế ra cái pháp này. Chan, I don't need to invent anything. Thì ra cái thiền không có gì phải chế. Okay, it's nothing new in Chan. Only the way we explain to you is new. Cái pháp môn thiền không có gì mới hết á. Cách mà chúng tôi giảng cái vị mới là mới thôi. Alright? There's nothing new about Chan at all that I know of. Okay. Many Chan masters are much wiser than we are, and they taught us these wonderful practices that are so effective. Những cái vị thiền sư trong quá khứ đó là rất là có trí huệ, thành là dạy những pháp môn rất là tuyệt vời. All you have to do is practice them, and you get to where they are. Cái vị tu pháp môn họ dạy, cái vị sẽ tới trình độ của họ. Okay, which is very, very high up there. Okay, so let me tell you, going back to these Vietnamese masters, the two most famous ones are, they call themselves Mahayana Chan, họ gọi họ là thiền đại thừa. Actually, it's very low level, it's wrong. Thiệt ra trình độ họ rất là thấp, mà cái phương pháp như vậy là nó trật cái phương pháp thiền. It's totally wrong, you ask me.
Okay, as a teacher, when you become a teacher, okay, you can ask me where they're wrong, I will explain to you. Sau khi quý vị tới trình độ làm thầy rồi á, mà hỏi thầy sẽ giảng cái vị nghe trật vậy nào. Now it doesn't matter to you. Okay, yeah, and that's why you have to take what I talk about, what I say with a grain of salt. Don't believe it, okay? Because it goes against a lot of believers who follow them for 40 years already. Okay, over 40 years already. Thì cái lời thầy dạy, quý vị nói cho vui, nghe cho vui vậy thôi. Không tin cũng không sao hết. Thầy biết có nhiều người theo những cái vị sư này đã hơn 40 năm rồi. Okay, họ rất tin tưởng. Okay, after 40 years, these people are at best stuck at the same level as the masters. I saw them, too many of them. Thầy biết có nhiều đệ tử của ngài, các mấy vị sư này sau này làm thầy sư, thiền sư luôn, đi dạy, họ kẹt cùng trình độ với sư phụ của họ. They cannot go beyond that because the practice, the method is fundamentally flawed. Tại vì cái phương pháp luyện công của họ nó trật. Okay, so you can go up to the level, that's it. They stuck the same level. Okay, it's very low actually. So for example, my student back there, Master Xian Chu, went to Vietnam for 3 months. He asked for permission to go to Vietnam to visit his teachers and spend the summer there. Những thầy hàng như thì hiền trì xin về Việt Nam để thăm sư phụ trong cái tông in the secret school. They're good, they're much better. Bên thiền tông Việt Nam giỏi hơn thiền tông. Cái mật tông Việt Nam giỏi hơn thiền tông đại thừa của Việt Nam. And so if he had asked me to go back and learn Chan in Vietnam or Thailand or something, or Myanmar or Korea or even Japan, even China, would have said no, you can't, you may not go. Nếu mà ông xin phép thầy đi về học thiền bên Việt Nam, bên Miến Điện, bên Thái Lan, bên này nọ đó, Trung Quốc này nọ, thầy nói không cho về đâu. Because especially the one in Vietnam is not that good. Thành cái thiền tông Việt Nam không được giỏi lắm. It's a shame because there's so many people who meditate with great fervor. Rất là đáng tiếc là rất nhiều người Việt Nam, giống như rất nhiều người Đại Hàn, Tàu, Nhật Bản rất là thích thiền và tu phương pháp trật. Không có thầy dạy đúng. That goes for the Koreans and Japanese as well. You see, I'm not making a lot of friends and cutting back on my future donations. They don't have very good meditation at all. Okay. So anyway, going back to the Vietnamese, the two Mahayana teachers are really below Hinayana teachers level. Hai ông thầy mà thiền và đại thừa đó còn dưới cái trình độ của mấy ông thiền bên Nguyên Thủy Việt Nam này. That is why the Hinayana, Theravadan Vietnamese monks look down upon Mahayana monks, the Vietnamese Mahayana monks. Okay. Bởi vì những cái vị sư mà Nguyên Thủy đó, họ không quan trọng những cái vị thiền sư gọi là thiền sư đại thừa bên Việt Nam. Tại họ biết, because the Hinayana monks can reach as high as 4th stage Arhat. Hầu như những cái vị thiền sư bên Việt Nam đó, có những người có thể tu tới trình độ tứ quả La Hán rồi. Okay, Hinayana, the very good meditation. So they reach the 4th stage, or 4th level of Arhat, which is 9th level of Samadhi, by the way. Cửu định của mình dạy đó là cái trình độ tứ quả La Hán của bên Nguyên Thủy đó. It's not a bad level, it's a pretty good level. So they have a much higher level of Samadhi than the Mahayana meditation, the Vietnamese Mahayana meditation teachers. Cái cửu định đó, cái định lực họ cao hơn nhiều
những cái vị mà thiền sư mà đại thừa bên Việt Nam, thành lúc mà đụng nhau, when the meditation masters meet each other, they have a way of testing each other out. Họ mấy thiền sư gặp nhau là thử nhau, and they know right away, họ biết nhau. Okay, they can recognize, you cannot tell, but we as meditation teacher professionals, we can tell that we are not as good or we not stronger than the next teacher. Hàng vị thiền sư, quý vị không biết được. Điều thiền sư trong nghề chúng tôi đó, gặp nhau đó, nhìn nhau có những phương pháp thử nhau, hoặc là nhìn nhau đó, biết là mình không hơn cái ông kia được. That's what we know. That we are not better than the next person. If you're even better, then you know you are, you know, at that teacher's level. Cái vị thiền sư mà giỏi hơn nữa, có thể nhìn cái ông thầy thiền sư nó ông ở trình độ này. Okay. Không cần thử luôn nè. That's why the better meditation teachers, they don't test people at all. They don't do things to test each other out. Mấy thiền sư mà giỏi không có thử nhau. Còn thiền sư mà còn chưa đủ trình độ còn thử để mà coi thử mình hơn thua. And that's what we do. We're always curious as to, because we're trying to find out what we can learn from the next teacher. Vì chúng tôi gặp nhau thường muốn coi thử người ta hay chỗ nào, giỏi chỗ nào. So it's no point learning unless there's something you don't have. They're better than you. You're not better than them. Thành nếu mình không hơn người ta, mình có thể học người ta được. You see? All right. So anyway, the Hinayana teachers in Vietnam is the best meditation teachers. Là cái thiền bên Nguyên Thủy họ giỏi, bên Việt Nam giỏi nhất. Okay. Because they reach ninth level of samadhi, họ đạt được cái cửu định. That's how this class is that. If you reach ninth level of samadhi, consider yourself worthy to have graduated, and you don't need to come back anymore. You don't need me anymore. You don't need to attend this class anymore. Cái vị mà đạt được cửu định là cái vị đã ra bằng được đó. I will give you a certificate and say you have reached level if you want. And then you can move on to the next class. Cái gì có thể tới cái lớp sau, nó cao hơn tí nữa. That ninth level samadhi graduation time level is still pretty low in Mahayana. You ask me, cái cửu định còn thấp lắm, không có cao đâu. Trong cái đại thừa còn thấp. So Hinayana meditation is, Vietnamese Hinayana meditation is pretty good, and that's what you learn predominantly in most meditation classes are based on Hinayana teachings, methods. Thành đại đa số những cái lớp thiền quý vị học đó, nó dựa trên hoặc là do xuất gốc từ cái thiền của Nguyên Thủy. Yes, you go to Europe for example, it's probably all Hinayana meditation. Như quý vị về Âu Châu đó, toàn là Nguyên Thủy không. Have a very strong presence in Europe. Tại vì họ bên Âu Châu rất là mạnh. They have a strong presence here too. Ở xứ Mỹ nó rất là mạnh. In fact, in the US, you will find very few places where you can practice Mahayana meditation. Thực ra xứ Mỹ này có một vài chỗ quý vị có thể học được thiền đại thừa thôi. Okay, rất là ít. Okay. That's why as long as you can hang in there, you should try to hang on as long as you can. Thành khuyên quý vị cố gắng để đừng có bỏ cuộc. The longer you hang in there, the quicker you progress. Quý vị càng tu càng lâu, quý vị càng tiến bộ lại hơn. Because Mahayana meditation is at least, don't be offended, 100 times more effective and faster than Hinayana meditation. Cái thiền đại thừa này đừng có ngạc nhiên quá. Đại thừa mà chánh tông đó, nó hiệu quả gấp trăm, gấp ngàn lần, còn hơn nữa đó. Cái thiền tiểu thừa. If you look at the Mahayana meditation, they look at the Hinayana meditation as not understanding meditation yet. And yet they're that good already. Tại vì ông thiền sư mà đại thừa nhìn ông thiền sư tiểu thừa,
mà ông này chưa hiểu gì hết, mà ông đã giỏi như vậy rồi, ông đã có hiệu quả như vậy rồi. Hinayana meditation is far better than the non-Buddhist meditation. Và cái nguyên thủy nó tốt, nó hay, nó hiệu quả hơn là cái thiền của ngoài Phật giáo. Okay? Any questions? Hay thắc mắc gì không? That's give you an overview what meditation is. Cho quý vị thấy cái thiền, cái địa đồ của thiền của thế gian này. Alright? Questions? Hay thắc mắc gì không? Yes, sir. What practices are different in the two forms of meditation? What's the difference? The difference is the level of attainment. Cái sự khác biệt là sao? Ultimately boils down to how far can you go. Cuối cùng cái mà chung quy nó cũng là cái trình độ cao nhất họ có thể đạt được là gì. Okay? So in meditation, when we teach meditation, is about developing your concentration power. Cái vị thiền á, để phát triển cái định lực của quý vị. That's it. The practice of meditation is help you increase the concentration power. Tất cả những phương pháp thiền nó không ngoài là giúp quý vị phát triển cái định lực của quý vị. Alright? If you go to a low level class of meditation, they don't even mention that because they don't know how to develop concentration power. Quý vị học cái lớp thiền, thường mấy ông sư, mấy người thầy giáo dạy thiền không nói về cái phát triển định lực. Tại sao vậy? Họ không biết định lực cái gì nữa, because they don't even know what samadhi is. Samadhi is Sanskrit word for concentration power. They don't even know. Am I correct? I challenge you to go to attend as many classes you can, and check many teachers, read their teachings. They don't teach about developing samadhi power. Thầy nói cái vị đi học nhiều về thiền sư đi, đi đọc sách mấy sách thiền sư đi. Không ai nói một cách trắng trợn nào cái vị thiền để phát triển định lực. It's never clear as simple as that. You should meditate. The reason you meditate is to increase your samadhi power. Yes or no? Thành cái thiền là không, ông có ít người sư nào mà dạy cái gì đó là thiền để mà tăng trưởng cái định lực. Can you think about any books you read, any teachers, classes you've been to that says, I teach you meditation in order to help you increase your samadhi power? Let me tell you, even my master's disciples don't teach you even like that. Ngay đệ tử Ngài Thiên Hóa cũng dạy như vậy luôn nè. I'm different because I'm lazy. Thầy là lười. I only have 20 years left to teach. Thầy quyết định chỉ dạy 20 năm nữa xong, then I'm done. So I don't have a whole lot of time. So I need to make sure you understand what you're doing, where you're going, and if you hang on, if you agree, then that's what our mutual contract. If not, move on. Don't waste your time. Don't waste your life. Đối với thầy dạy thiền, thầy lười, thầy còn 20 năm nữa thôi. Thành ra thầy nói rõ ràng cái gì, mục tiêu thầy dạy thiền là gì, để giúp quý vị phát triển định lực hoặc là trí huệ. Thì nếu quý vị đồng ý thì cố gắng mà tu thì sẽ tiến bộ. Không cố gắng tu thì không tiến bộ, đừng phí thời giờ. Don't waste your time. Okay? I respect your time you too much. Your time is important. Don't waste it. Rồi cái thời giờ quý vị nó quan trọng, đừng có phí. Okay? So the ninth level samadhi is what Hinayana teachers can bring you to. Thì cái cửu định đó, là cái định mà bên nguyên thủy có thể đạt được. Okay? At the ninth level samadhi, there's the Hinayana has two different kinds of levels. Even at that, the Arhat or Pratyeka Buddha. Thì ngay tới cái định lực đó, chỉ ở cửu định đó, thì ngay thì họ
họ có A La Hán với là có Bích Chi Phật. Okay. Hai loại trí huệ khác nhau. They develop different kinds of wisdom because of that samadhi power. The reason that you develop samadhi power along with your samadhi power, okay, in parallel to your samadhi power is your wisdom. Tự động quý vị tu thiền, quý vị học được đạt tới cái định lực nào thì quý vị tự động vỡ được cái trí huệ của định lực đó. Each level of samadhi is associated with a level of wisdom. Mỗi cái định lực, cái trình độ định lực nó có một cái trình độ của trí huệ. So far so good. So at the ninth level of samadhi, ở cái cửu định đó, okay, it's pretty low in Mahayana. Cửu định đối với đại thừa nó rất là thấp. There a lot, many more, much higher levels. Có nhiều trình độ cao hơn nhiều. If you ask my master, for example, he looks at, he has so many disciples of fourth stage Arhat. Ngài Tiến Hóa có rất nhiều đệ tử still alive here in the US, ngay xứ Mỹ này, who are fourth stage Arhat. Ở họ là tứ quả cửu định, ninth level of samadhi. He also has a handful who are much higher. Rồi có ngài Tiến Hóa có một mớ đệ tử trình độ cao hơn nhiều. That's all we know. Vậy chúng tôi mới biết. So it's not just words. It's about your level of attainment. Thành ra không phải là cái ngôn ngữ hay là cái quan niệm, mà thực ra cái trình độ của quý vị. Your strength of mind, your concentration strength. Đó là cái sức chú tâm của quý vị. All right. So what does it do for you? Học để làm cái gì? Meditation to me, if your parents, nếu quý vị ai có con cháu, okay, I would advise you to introduce meditation to your children. Thầy khuyên quý vị nên giới thiệu cái thiền cho con cháu của quý vị. Because it's one of the most important skills in life. Tại vì đó là một trong những cái kỹ năng mà quan trọng nhất trong cuộc đời này. Let me explain. Giảng cho quý vị biết. The typical person, the ordinary person, một người thường, we learn from our parents. Mình học trong cha mẹ mình. You learn from our teachers. Mình học với thầy đó. We go to schools, go to colleges, universities to learn. Chúng ta hy vọng tới trường học, vào đại học, học to acquire knowledge. Okay, để mà mở mang cái kiến thức của mình. And enable us to survive in this world, và để mà sinh sống trong cái thế gian này. We learn to analyze and discern the outside world very well. Bởi vì chúng ta phát triển những kiến thức đó, những kiến thức đó giúp chúng ta phân tích được, quan sát được cái thế giới bên ngoài rất là hay. Yes, you learn how a bridge is built. Okay, cái vì học làm sao xây một cái cầu. Okay, you learn how to paint. Cái vì học làm sao mà vẽ, điêu họa. Okay, so you learn about, you're very good at observing the outside. Cái vì học cách mà quan sát bên ngoài. But for most of your life, you don't know how to observe yourself, to look inside. Mà không ai dạy cái vị cách nhìn tới mình. Meditation is the fundamental process of looking at yourself. Cái thiền
thiệt sự cái căn bản nhất của thiền là quý vị tập nhìn tới mình. You return, the Chinese called return the light within. Thủy quang phản照. Vì Trung Hoa có danh từ gọi là hồi quang phản chiếu. Return the light. What light is this? What is light? What does light refer to, Master Xian Jie? Cái hồi quang, chữ quang như là sao? What is light, sir? Ông trả lời cái là cái ý thức của quý vị. Anyone else? Master Xian thầy hiền trì. Quang là cái gì? That's light refers to your light of wisdom. Quang này là cái trí huệ của quý vị. You shine light on the problem. Don't you have that expression? Huh? You heard it before, right? You shine light on the problem to have a better look. Yes? Cái vì giống như người thông thường ta nói cái vì gọi rọi cái đèn vào, chói cho nó sáng, soi cho nó sáng thì nhìn rõ ràng hơn, quan sát rõ ràng hơn, phân tích rõ ràng hơn, kỹ hơn. So you shine the light so that you have a better look. You can analyze it better, right? More accurately. That's what the light is about. That light there actually refers to your light of wisdom, your smarts, your intelligence. Yes? That you honed up, you accrue over your lifetime. Cái trí thức này, cái trí huệ cái này, cái khôn ngoan hiểu biết của cái vị này, đó là cái vị vun trồng nó cả cuộc đời cái vị luôn. Đó, cái vị tập nhìn ra ngoài. You shine a light on things, yes? And you never learn to shine a light upon yourself. It's much harder. Và cái vị không ai dạy cái vị lấy cái quang, những cái ánh sáng mà rọi vào mình. You shine your wisdom light upon yourself. Với cái vị hồi quang, instead of you return, instead of shining, pointing it outside, thay vì trói ra, chiếu ra ngoài, you return it and shine upon yourself. Mình xoay ngược nó lại, hồi nó lại, kéo nó lại và soi sáng mình. Phản trao, return the light and illuminate oneself, để mà chói sáng mình lấy. Thủy quang phản trao, hồi quang phản chiếu. That's what meditation is about. Cái thiền là như vậy. If you do it right, nếu quý vị làm đúng, you increase your samadhi power. Vì làm đúng thì sẽ tăng trưởng định lực. Any questions? Yes, ma'am. So the samadhi power is the means to gain access to the wisdom inside of you. That's right. You have wisdom already that that has been covered up throughout your many iterations of reincarnations. Every time you reincarnate, your wisdom is covered up one more layer. Next time you come, you have a next body, it covered up more, it covers up more, it covers up more. Mỗi lần cái vị luân hồi nó cái trí huệ cái vị nó bị che lại, che thêm một tí. And meditation is a process, a method of uncovering that. Cái thiền là cái phương pháp để nó gỡ những cái màng đó. Uncover these coverings, these layers of coverings that cover up your inherent wisdom. At least that's what we Buddhists believe. Thành ta cái vị đã sẵn có trí huệ, bởi vì luân hồi thành cái trí huệ cái vị nó bị che từng lớp, mỗi lần luân hồi bị che thêm một lớp nữa, thành là cái thiền nó gỡ từng cái lớp ra. Meditation actually uncovering one layer. Okay, so Mahayana is a very effective way to uncover many layers, even like mountains. Đại thừa, phiên đại thừa thì có những cái phương pháp tu để mà quý vị không phải gỡ từng lớp không, mà gỡ cả cái núi luôn cùng một lúc luôn.
You can cover one mountain at a time. I'm bragging a little bit, but it can be done. Thầy nói hơi khoe khoang khoác lác một tí, nhưng điều thiệt sự thiền tông có thể làm như vậy. Mahayana, Chan Mahayana can do that. Hinayana is one layer at a time. If you compare them, nhưng mà so sánh thì mình có thể nói nguyên thủy đi từng lớp, còn đại thừa nó nhảy cả tưng. Mahayana, instead of going sequential, we leap. We prepare to leap. Nguyên thủy nó phải đi từng bước. Đại thừa thì lúc đầu nó có vẻ chậm. So Mahayana sometimes it appears slower. Actually, you are preparing to leap over. Thực ra nhiều khi cái đại thừa nó có vẻ nó chậm hơn một tí. Thực ra mình đang chuẩn bị để mình vọt qua đầu nó, nhảy cửa tưng. Okay? So for example, I have a Chinese student who came, who took a week out to come to our Chanchi. Có một người đệ tử người Hoa bỏ một tuần ra tới để tu thiền tất một tuần. She came back disappointed. Một tuần trở về rất là thất vọng. She says, the last Chanchi I got a lot more out of it. Cô nói là cái thần thiền tất mùa đông rồi, tôi tới một tuần tôi có nhiều kết quả nó nhiều hơn. This time I don't see anything. Tuần này không, cái tuần lần này tháng mùa đông, thiền thất mùa đông rồi tôi bỏ một tuần tới nó thì kết quả rất là lớn. Lần này tôi tới đây một tuần chả có kết quả gì. She says, this time I get nothing. She didn't understand that sometimes it takes preparation to leap. Okay, nhiều khi phải cần bỏ thì giờ để mà vượt qua. Okay, so this only because she hasn't been, she doesn't understand Chan yet. Tại vì mình chưa hiểu thiền. You practice Chan, you just practice. You're not greedy. Thiền là tu, thì đừng có tham. Don't go practice and say, am I making progress? How come I'm not progressing? Cái gì tới tu thiền đừng có cái lòng tham lam muốn tiến bộ, hoặc là hỏi tại sao tôi chưa tiến bộ, không có tiến bộ gì hết. It's your teacher's job to help you progress. Ông thầy giúp cái vị tiến bộ. You have to worry about it. Không cần phải lo mình tiến bộ được không? You practice the proper method, you will leap. Cái gì mà tu đúng nó sẽ rất là lẹ. Okay? So did I answer your question? Okay. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? So eternal light and illuminate yourself. And cái việc tập cái căn bản của thiền là hồi quang phản chiếu. Eternal light to illuminate yourself. And that's the fundamental process of Chan, of meditation. Thành ra cái phương pháp thiền nó không ngoài hồi quang phản chiếu. Okay, and you learn. For example, when we first start out, okay, cái vị bắt đầu in this class, we ask you to cross your legs. Cái vị chúng tôi khuyên cái vị xếp bằng, and most of you, almost all of you, except for some strange ones, cannot sit for more than a few minutes, if at all. Đại đa số quý vị trừ một vài ngoại lệ thôi, không thể ngồi hơn được bao lâu. When I first started, I sat for 2 minutes. I couldn't take it. It hurt too much. Lúc đầu thầy bắt đầu thầy ngồi được 2 phút, thầy nổi khùng đau quá đi. 2 minutes is all I could stand. Okay. Now I see a guy who's crawly and full lotus. Bây giờ ngày hôm nay thấy cái ông mà lết qua đây mà ngồi bằng kiết già mà lết qua đây, I say, you're embarrassing me. Mình thấy mắc cỡ. I'm not as good. When I first started, thầy lúc đầu cực khổ vậy. I struggle so much, to be honest with you. It's hard. Nó khó lắm. Okay. So I know how hard it is for you. I went through similar process that you have. Nên thầy biết cái sự khó khăn cái vị đã trải qua, tại vì thầy đã trải qua rồi. I went through it myself. Okay, I went through extreme pains with my practice, so that I know
how to teach. Để qua những cái giai đoạn như vậy để thầy hiểu cái phương pháp dạy, cái gì khó khăn ở chỗ nào để thầy hiểu thầy dạy. Okay. So we teach you to cross your legs. Okay. And the first thing you do is no, it hurt too much. I don't want to do it. Cái đầu tiên đó thì cái vị phản ứng đầu tiên cái vị nói là đau quá, tôi bỏ cuộc. Okay. It's only because you lack blessings. Cái vị bỏ cuộc tại vì không đủ phước. That's the real reason behind it. Cái vị mà không đủ, cái lý do chính mà cái vị không, cái vị mà bỏ cuộc tại vì cái vị chưa đủ phước. Okay? If you have the blessings, because chan is so beneficial for yourself. If you don't have the blessing, you will not quit. Cái vị mà có đủ phước, cái vị không có bỏ cuộc đâu. Okay? So, see, the first lesson is, see, you're a quitter. That's the first lesson. Look at yourself. You're self-indulgent. You see, so many lessons can be taught right there. Quý vị thấy cái học hồi quang phản chưa? See? You're self-indulgent. Quý vị thích nuông chiều, từ nuông chiều. Right? You're a coward. You're afraid of pain. Quý vị sợ đau. Right? What else? What other lesson can you draw from that? I don't need to insult all the time. You can insult yourself. Quý vị, thầy đâu cần phải chửi, quý vị làm gì, quý vị tự chửi cũng được. What else? What's the matter with you? Why do you quit? Tại sao quý vị bỏ cuộc? I assure you, meditation is so fundamental to life that I feel sorry for those who don't meditate. Thực sự đó, quý vị không thiền, quý vị thiệt thòi không thể tưởng tượng được. Those who don't meditate, they don't know what they're missing. They belong to the other group that are not blessed enough yet. Những người mà không thiền là những người mà không đủ phước để mà thiền. They don't have enough blessings to meditate, because meditate is a fundamental to life. Tại cái thiền nó là cái căn bản của cuộc sống. For example, ví dụ, I just met a young girl out there. She's starting a junior year in high school. Mới gặp cái cô, mới ra buổi sáng ra với cô đó là còn lớp 17. I look at her and say, "Are you stressed out?" Thầy hỏi cô, con có bị căng thẳng tinh thần hay không? He says, "I'm so tired." Cô trả lời nó là, mệt quá. I said, "You at your age, you stressed out already?" Tức là mới có 17 tuổi thôi mà nó căng thẳng tinh thần như vậy. You think life, the stress of the rest of your life will only increase, won't it? Đã mới 17 tuổi tôi thấy căng thẳng tinh thần, cái gì nghĩ cuộc đời còn lại nó còn căng thẳng hơn nhiều, phải không? Yes. It's only high school. I told her, I said, you go to a good school. I went to a good university. Thầy tới học cái trường đại học đó, học in Chicago, bên Chicago. And I nearly died of stress. Và nó căng thẳng quá, thầy chịu không nổi, thầy nổi khùng luôn. My body broke down. Nó căng thẳng tinh thần đến độ mà cái cơ thể nó cứng ngắc. And I don't know how to describe it to you. You in pain, you can't sleep, you can't eat, and you feel physical pain. I felt physical pain. I had to take stress pills. First time in my life, I had to take stress pills. Lần đầu tiên cuộc đời thầy mà phải cần uống cái thuốc căng thẳng tinh thần. Okay, so I told her, universities and and colleges will be a lot more stressful. When you're stressed right now, handle your stress right now, you're in for failure in the rest of your life.
You only hurt yourself. How do I know she's stressed out? So, and you can walk out there as you leave today, discreetly glance at a girl, okay, about your junior age, and you can tell these signs of stress. The one sign of stress, maybe you sẽ nhìn thấy được cái căng thẳng tinh thần. What happens when you're stressed out is that your body stiffens up. Your mind panics and you stiffen up. Okay? Thì cái bị căng thẳng tinh thần quá đó, thì cái cơ thể cái vị nó cong, nó cứng lại. Okay? You stiffen up. So I could tell right away, glancing at her, that her upper body is so stiff. She walks. Okay? Cái cử động nó cứng cáp dễ sợ lắm. You can tell it's stressed out. Okay? And that's when you release it. So if you're not stressed out, you watch a person who's not stressed out. Okay, cứ nhìn cái người không bị căng thẳng tinh thần á. You see their arm when they walk. The movement of their arm is actually because their arm follow the body. They're not moving their arms at all. She walks with their arm like this. When you walk, the person who has no stress and no tension in the upper body, their arm floats. Okay, naturally, there's no tension at all. Okay, người mà, except for people who work out. Thì là những cái người mà người ta tập thể thao, they're Arnolds of the world. We cannot criticize them. You know, những cái người, you can tell, you know, những người, you never worked out. Oh, yeah, see, you can tell the body is stiff. Okay, you lack flexibility. You have strength at the expense of flexibility. Okay, nó có sức, người mà tập thể thao, thể dục á, nó có sức mạnh, nhưng để họ thiếu cái dẻo. Okay, so if people relax, you see their arms, they float. There's no tension in their arms. You walk them, their arm only swing naturally by themselves because they follow the body. They don't know what else to do. Okay. Cái tay họ đi lỏng. Okay, vì nhìn cái thấy ngay. Okay, you cannot tell the monks because that's what we teach my students, walk like this, so that people cannot tell you're not good in chant. Thành chúng tôi á, người xuất gia thì khôn ngoan biết cái chuyện đó, thành ra thầy dạy học trò thầy á, đi để chắp tay ở trước ngực để người ta không biết mình là chưa ăn cái thiền công mình nó chưa tới nơi tới chỗ. Okay. Okay. So you can tell people right away when the upper body is not moving freely, that's stress. Một cái cách mà nhận ra được cái căng thẳng người ta là tinh thần người ta là cái cơ cái trên này nó còn cứng. If you chant meditation will unfreeze it. Cái thiền cái gì đúng khi mà tu thời gian cái tay nó lỏng, cái người nó còn lỏng. The more samadhi, more advanced, the higher samadhi power, the more flexible your body becomes. Cái trình độ, cái định lực nó càng cao đó, thì cái người cái bị nó càng lỏng chừng đấy. Okay. Flexibility is a sign of strong chi flows. Stiffness is chi blockages. Right? Hi Kim. Cái rất là giản dị là cái định lực mà cao đó là có nghĩa là cái khí nó thốc nó rất là mạnh, nó rất là mà ngược lại cái căng thẳng tinh thần khiến cái vị người nó cứng cáp là tại vì khí nó bị nghẹt. Cô Kim cô sẽ xác nhận cái đó cho thầy. Right? Alright. So it's fundamental when you meditate. Meditation, I'm running out of time, is fundamental to your ability, to your well-being. And one thing that comes up to mind right away is your ability to handle stress much better. Thành ra thì nói thiền là căn bản của cuộc sống. Tại sao vậy? Ngoài ra thì nó bảo tồn sức khỏe cái gì là nó giúp quý vị kháng cự lại cái căng thẳng tinh thần. Alright, any final question before we adjourn to lunch? Có ai có thắc mắc gì không trước khi mà chúng ta đi dùng trưa?
Okay, to be continued. Okay, okay, thank you.